Kênh chia sẻ mọi thứ thân ái được kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn cùng đến với một nội dung mới của kênh, đó chính là chữ nhẫn và quy luật thành công. Kính thưa quý vị và thưa các bạn, chúng ta có thể làm được tất cả mọi điều nếu như chúng ta tin rằng chúng ta có thể làm được. Hầu như thành công là một vấn đề của việc tự điều chỉnh của mỗi người đối với sự biến đổi liên tục của cuộc sống. Với một tâm trạng hòa hợp và thăng bằng, trạng thái hòa hợp đặt nền tảng trên sự hiểu biết về những sức mạnh tạo ra hoàn cảnh của từng cá thể đó. Nội dung bài viết hôm nay sẽ là một bản thiết kế để từ đó bạn có thể tiến thẳng đến thành công, vì nó giúp bạn hiểu biết chữ nhẫn để tạo ra sức mạnh ở mức độ cao nhất, và giúp bạn nắm vững những hạn chế cũng như những khả năng của mình, như là một phương tiện giúp bạn trong việc giành một chỗ đứng trên cõi đời này. Nội dung bài viết sẽ giúp cho bạn khám phá những nhược điểm của bạn và giúp bạn tạo ra một kế hoạch dứt khoát để bạn vượt qua những nhược điểm đó. Kính thưa quý vị và thưa các bạn, những người thành công, những người tài giỏi nhất trên thế giới này, họ cũng phải tự điều chỉnh những nhược điểm của mình trước khi bắt đầu trên con đường dẫn đến thành công. Những điểm nổi bật nhất ngăn cách con người với sự thành công là thiếu chữ nhẫn, tính cố chấp, tham lam, ganh tị, đa nghi, thù hận, tự đại, kiêu ngạo, khuynh hướng chỉ muốn thu hoạch mà không gieo hạt giống, và thói quen tiêu xài vượt quá thu nhập. Sau đây chúng ta đến với nội dung thứ nhất: chữ nhẫn trong nhân cách. Hầu hết những cái gọi là thất bại chỉ là những mất mát tạm thời mà thôi. Chính những nhân cách ẩn giấu đằng sau một công việc mới quyết định mức độ thành công mà công việc đó mang lại. Bạn phải thay đổi sao cho những nhân cách này trở nên thú vị hơn và hấp dẫn hơn đối với người khác liên quan đến công việc, thì công việc sẽ phát triển mạnh. Trong bất kỳ thành phố nào, hàng hóa bày bán tại các cửa hàng đều tương tự như nhau về phẩm chất, kiểu dáng và giá cả. Vậy mà bạn sẽ nhận thấy luôn luôn có một số ít cửa hàng nổi bật và thành công hơn bất cứ cửa hàng nào khác. Lý do giải thích cho sự kiện này là đằng sau những cửa hàng này có ai đó đã chi phối nhân cách các nhân viên thường xuyên tiếp xúc với khách hàng. Đây là một vấn đề: liệu có phải khách hàng tìm đến cửa hàng vì thích thú nhân viên, thích thú đến nhân cách của người bán hàng hơn là chú ý đến phẩm chất, kiểu dáng, giá cả của hàng hóa? Kính thưa quý vị và thưa các bạn, 99 trong số 100 người mua bảo hiểm nhân thọ đều không biết gì về chính sách bảo hiểm dành cho họ, và thông thường họ có vẻ hờ hững với những chuyện đó. Cái mà họ thực sự mua là nhân cách thú vị của một ai đó biết rõ giá trị của việc trau dồi để có một nhân cách như thế. Bất luận đích nhắm chính của bạn trong cuộc sống này là gì, bạn sẽ đạt được một cách ít khó khăn hơn sau khi bạn học được cách rèn luyện chữ nhẫn trong một nhân cách thú vị, và sau khi học được nghệ thuật liên kết bạn với những người khác trong một công việc kinh doanh. Một trong những vấn đề lớn của cuộc sống đó là học hỏi nghệ thuật thương lượng một cách hài hòa với người khác.
Nội dung bài viết hôm nay sẽ chỉ cho bạn cách thương lượng với sự hài hòa và với thái độ tâm lý thăng bằng, thoải mái từ những hậu quả đổ vỡ, thất bại do những bất đồng và va chạm. Kính thưa quý vị và thưa các bạn, không ai may mắn hưởng thụ sự thành công liên tục nếu như anh ta không tự xét để tìm ra nguyên nhân thực sự trong mọi sai lầm của mình. Bạn không thể nếm được hương vị của thành công to lớn trong cuộc sống mà không có quyền lực, và bạn không bao giờ có thể hưởng thụ quyền lực nếu như không có nhân cách. Một nhân cách đủ để gây ảnh hưởng nơi người khác, khiến họ hợp tác với bạn trong một tâm trạng hài hòa. Quyền lực là một trong những 3 mục tiêu cơ bản mà nhân loại luôn luôn nỗ lực hướng tới. Quyền lực lại chia gồm 2 loại. Một loại được phát triển từ sự phối hợp những quy luật tự nhiên, và loại kia phát triển từ sự tổ chức và phân loại kiến thức. Quyền lực nào phát triển từ sự tổ chức và phân loại kiến thức sẽ quan trọng hơn, vì nó cho phép bạn sở hữu một công cụ giúp bạn có thể biến cải, điều chỉnh và sử dụng loại quyền lực kia trong một giới hạn nào đó. Bất luận người nào khi đã đầu tư suy nghĩ về chính bản thân không thể không nghĩ rằng có 2 loại ý nghĩ riêng biệt. Một loại là những ý nghĩ phát sinh bên trong chúng ta do phản xạ và do hành động. Còn loại kia là ý nghĩ được sàng lọc, thu vào đầu óc với sự chấp nhận của chúng ta. Về sự học hỏi đối với bất kỳ người nào, thì những gì thu được từ giáo dục học đường chỉ phục vụ cho anh ta một số vốn liếng nhỏ nhoi, đưa anh ta vào con đường tự học hỏi sau này mà thôi. Người nào không ngừng học hỏi thì sau cùng họ chính là thầy của bản thân mình. Mỗi bộ não của con người có cùng lúc 2 vai trò, vừa là trạm phát, vừa là trạm thu những tần số dao động của ý nghĩ. Có thể bạn đã từng trải điều đó với những người bạn yêu mến, hoặc với một ai đó cùng làm việc chung với bạn. Trong trường hợp bạn làm việc với một cộng sự, lúc cùng quan tâm giải quyết một vấn đề, cả hai bạn đều nhận ra các bạn có cùng một ý nghĩ trong cùng một lúc, phải không nào? Bạn cũng có thể lưu ý cường độ của những ý nghĩ có thể làm tăng quyền lực của chúng để tác động đến tâm trí của người khác. Và khi bạn lắng nghe một người nói đầy nhiệt tình, có lúc bạn hiểu những gì sắp được nói ra, thậm chí những từ ngữ mà người khác sẽ dùng. Và đôi khi hiện tượng này xảy ra do cách diễn đạt giản dị và hợp lý. Tuy nhiên, có vẻ như điều đó chỉ xảy ra khi bạn đang nghe một ai đó nói về một vấn đề mà bạn đã hiểu được đôi chút. Trong trường hợp như thế, bạn đã có đôi chút cơ sở để đoán biết trước. Tuy nhiên, chính quyền lực của những ý nghĩ của người khác đã chuyển tải đến bạn những ý nghĩ sắp được trình bày. Vậy bạn hãy nghĩ đến chuyện ứng dụng hiệu quả này cho việc theo đuổi thành công thông qua sự phối hợp với 2 hoặc nhiều người cùng mục đích một cách hài hòa với nhau. Kính thưa quý vị và thưa các bạn, toàn thể thế giới văn minh đều biết rằng khoảng thời gian 2 hoặc 3 năm đầu sống chung sau hôn nhân thường được ghi nhận là có nhiều điều bất đồng ý kiến về những chuyện vặt vãnh. Đó là những năm để thích nghi. Nếu cuộc hôn nhân sống sót sau thời gian 2-3 năm này, nó có nhiều khả năng hơn để trở thành một sự ràng buộc bền vững. Ai đã từng trải qua trong hôn nhân đều không phản đối sự kiện này, phải không nào? Một lần nữa, chúng ta lại thấy hậu quả mà không hiểu được nguyên nhân.
Một sự kiện được biết rõ là một người đàn ông và một người đàn bà khi đã sống chung với nhau từ 10 đến 15 năm thì họ sẽ trở nên không thể thiếu nhau. Thậm chí dù họ không hề tỏ ra có dấu hiệu của trạng thái tâm thức gọi là tình yêu nữa. Hơn nữa, sự liên kết và quan hệ này không chỉ phát triển một ái lực tự nhiên giữa hai tâm thức về mặt giới tính, mà nó còn thật sự khiến hai người có một cách diễn tả nét mặt tương tự nhau và làm họ giống nhau đến lạ lùng trong nhiều hành động đặc trưng khác. Và thế là ý tưởng chống đối trong tâm thức, dù chỉ của một người trong số 1.000 thính giả, cũng có thể được nhận ra dễ dàng bởi một diễn giả đã học được cách cảm nhận và ghi lại những kết quả của thái độ chống đối. Hơn nữa, diễn giả còn có thể nhận ra sự chống đối mà không cần phải quan sát nét mặt của thính giả. Vì một thính giả có thể làm cho diễn giả trở nên xuất sắc trong lúc thuyết giảng hoặc đẩy ông ta đến thất bại mà chẳng cần thốt ra một âm thanh hoặc để lộ một dấu hiệu nhỏ nhặt nào để bày tỏ sự hài lòng hoặc bất mãn qua nét mặt của mình. Tất cả những doanh nhân bậc thầy đều biết rất rõ lúc nào là thời gian tâm lý để dễ tiếp cận, không phải do những gì người sắp mua sẽ nói, mà do tâm thức giúp họ cảm nhận được điều đó. Lời nói thường giả dối trong suy tính của những kẻ đang tiếp chuyện với họ, nhưng một thông tri chính xác của tâm thức thì không bao giờ trá ngụy được. Và mọi doanh nhân có tài luôn hiểu rằng đa số người mua đều có thói quen làm ra vẻ từ chối vào lúc việc thương lượng mua bán đạt đến mức độ cao điểm, nghĩa là gần thành công trong việc mua bán thì họ lại tỏ ra từ chối. Mọi luật sư có tài đều phát triển giác quan thứ 6, và bằng cách đó họ tự tạo khả năng phán đoán. Phải làm gì qua lời nói rào đón khéo léo nhất của một nhân chứng ranh mãnh đang nói dối. Và họ phải hiểu đúng điều gì đang giấu kín trong đầu của nhân chứng đó. Tất cả đều nhờ vào tâm thức. Người nào được ban tặng nghệ thuật diễn tả đúng phản ứng của tâm thức người khác là đã bước vào cánh cửa tâm thức của người khác rồi. Và lúc đó họ tha hồ ghi nhận mọi điều mà người đó hoàn toàn không hay biết. Ai cũng có thể tự nhận mình có một thái độ tinh thần quyến rũ và làm vui lòng hoặc cự tuyệt và gây chống đối ở người khác. Điều này không cần đến sự can thiệp của ngôn ngữ hoặc nét mặt hoặc cử chỉ hoặc tác phong. Hai tâm thức sẽ không thể hòa hợp trừ phi có mặt yếu tố hài hòa một cách hoàn chỉnh nào đó. Điều đó là một điều bí ẩn của thành công hoặc thất bại trong mọi công việc thực tế và mọi công tác xã hội khác. Tất cả những quản đốc cơ sở kinh doanh và chỉ huy trong quân đội, hay tất cả những người lãnh đạo bất kỳ một lĩnh vực nào trong cuộc sống đều hiểu rõ sự cần thiết của một trạng thái tinh thần hiểu biết và hợp tác để đạt đến sự thành công. Sự hài hòa tinh thần chỉ có được trong một nhóm người nếu đó là một nhóm người có kỷ luật, tự nguyện hoặc được thúc đẩy trong một hoàn cảnh tự nhiên để tâm thức cá nhân trở nên hòa nhập vào một tâm thức chung. Nghĩa là phản ứng của những tâm thức cá nhân được làm cho mờ nhạt đi nhờ sự hiểu biết và sẵn sàng hợp tác, khiến chúng hoạt động như một tâm thức duy nhất. Trong thuật lãnh đạo, có nhiều phương pháp được áp dụng để hòa nhập những tâm thức cá nhân trong một tập thể. Mỗi nhà lãnh đạo có một phương pháp để kết hợp những tâm thức ủng hộ họ. Có người áp dụng sức mạnh, người khác lại áp dụng sự thuyết phục. Có người gây sự sợ hãi
bằng cách trừng phạt, trong khi người khác lại khen thưởng. Đích nhắm là làm cho các tâm thức cá nhân trong một nhóm người đi đến chỗ hòa nhập thành một khối tâm thức duy nhất. Bạn không cần phải nghiên cứu sâu lịch sử nghệ thuật, quản lý kinh doanh hoặc tài chính để khám phá kỹ thuật được các nhà lãnh đạo áp dụng trong việc hòa nhập những tâm thức cá nhân thành một khối tâm thức duy nhất. Tuy nhiên, những nhà lãnh đạo thực sự vĩ đại trên thế giới này đều được tạo hóa ban tặng cho một tâm thức ưu việt, như là nhân tố lôi cuốn những tâm thức khác. Napoleon là một ví dụ điển hình của người sở hữu loại tâm thức mang tính hấp dẫn, có khuynh hướng rất dứt khoát để lôi cuốn mọi tâm thức khác khi tâm thức của ông tiếp cận. Những quân nhân dưới quyền Napoleon không hề chùn bước khi theo ông đến bất kỳ chỗ chết nào, chỉ vì sức đẩy hay sức cuốn hút tự nhiên nơi con người của ông. Không một nhóm tâm thức nào có thể hòa nhập để trở thành một tâm thức chung nếu một trong các cá nhân của nhóm có tâm thức hoàn toàn tiêu cực. Những tâm thức tiêu cực và tích cực sẽ không hòa nhập với nhau thành một tâm thức chung được. Thiếu kiến thức về tình trạng này đã đưa nhiều nhà lãnh đạo có tài tới chỗ thất bại đấy các bạn ạ. Bất kỳ nhà lãnh đạo tài giỏi nào hiểu biết quy luật tâm thức đều tạm thời có thể khiến các tâm thức cá nhân hòa nhập thành một khối tâm thức duy nhất. Nhưng khối tổng hợp này hầu như sẽ tan rã một khi không có mặt của nhà lãnh đạo. Các tập đoàn bán bảo hiểm nhân thọ thành công hoặc những tập đoàn thương mại khác thường họp mặt mỗi tuần một lần hoặc nhiều hơn cũng nhằm mục đích này. Thực ra, các nhà lãnh đạo của các nhóm này không hiểu biết điều gì đã thực sự xảy ra trong những lần họp mặt đó. Trong những buổi họp như thế, thường thì nhà lãnh đạo và các thành viên khác của nhóm trình bày công việc phải làm. Lúc này tâm thức của các cá nhân tiếp xúc với nhau và hòa nhập lại. Động tác này giúp cho các cá nhân giống như nạp điện lại cho tâm thức của nhóm. Và những nhà lãnh đạo tài ba đều hiểu rõ sự cần thiết phải nạp điện lại cho tâm thức. Hơn nữa, họ còn biết rõ giải pháp để hoàn thành mục đích. Điều này chính là đặc điểm chính để phân biệt nhà lãnh đạo và những người ủng hộ ông. May mắn cho người nào hiểu rõ được quy luật này đủ để giữ cho đầu óc của họ sinh động hoặc được nạp lại điện theo định kỳ qua sự kết nối tâm thức họ với những người có tâm thức sinh động hơn. Tiếp xúc tình yêu là một trong những tác động kích thích mạnh nhất. Qua đó, một tâm thức có thể nạp điện lại, với điều kiện là sự tiếp xúc được thực hiện một cách thông minh. Giữa người đàn ông và người đàn bà thật sự yêu mến nhau. Bất kỳ nhà tâm lý liệu pháp nào có đủ năng lực đều có thể nạp điện lại cho một tâm thức chỉ trong vài phút. Một xu hướng đang tăng mạnh trong giới bác sĩ và những chuyên gia về sức khỏe là dễ dàng chấp nhận lý thuyết cho rằng mọi bệnh tật đều xuất hiện khi năng lực trí tuệ của một người đang trong tình trạng suy yếu hoặc kém sinh động. Nói một cách khác, người có một đầu óc hoàn toàn sinh động thì phần lớn đều miễn dịch với bệnh tật. Với quy luật hài hòa những tâm thức, người ta có thể hưởng thụ niềm vui, có một sức khỏe hoàn hảo, và người ta có thể phát triển đầy đủ năng lực để giải quyết vấn đề áp lực kinh tế lúc nào cũng đè nặng lên mỗi cá nhân. Qua sự phối hợp giữa hai hoặc nhiều tâm thức trong một trạng thái tinh thần hoàn toàn hài hòa, có thể phát triển đầy đủ năng lực giúp các cá nhân đã tập hợp tâm thức với nhau theo cách nói ở trên có đủ điều kiện thực hiện những kỳ công phi thường.
Năng lực có được là một sức mạnh giúp con người đạt tới thành công trong bất kỳ nhiệm vụ nào. Không thể có một tâm thức chung nếu không có yếu tố hài hòa một cách hoàn chỉnh. Thời điểm hai tâm thức bắt đầu lệch hướng nhau trên lộ trình chúng cùng quan tâm, thì các tâm thức cá thể cũng chia tay nhau. Tâm thức chung sẽ tan rã nếu không có sự hài hòa thân thiện. Bây giờ chúng ta hãy tìm hiểu vài nhân vật nổi tiếng đã gây dựng nên số tài sản khổng lồ do biết áp dụng quy luật tâm thức chung nhé. Chúng ta hãy bắt đầu việc tìm hiểu của chúng ta với những người được xem là nhân vật thành tựu vĩ đại trong lĩnh vực của họ. Đó là Henry Ford, Thomas Edison. Trong những người này, Henry Ford là nhân vật có quyền lực nhất, nếu thước đo là lĩnh vực kinh tế và tài chính. Ford được biết đến là nhân vật có đủ quyền lực để đùa bỡn Liên minh tiền tệ Hoa Kỳ. Ông thu hàng triệu đô la cũng dễ dàng như một đứa bé đổ đầy cát vào cái xô của nó khi đang chơi trên bãi biển. Những người gần gũi Ford bảo rằng khi cần, ông chỉ nhấc điện thoại yêu cầu tiền là có ngay 1 tỷ đô la và sẵn sàng sử dụng số tiền này trong một tuần lễ. Những người biết về sự thành công của Ford không ai nghi ngờ điều này cả. Những ai biết ông đều biết rõ rằng ông có thể làm được điều đó mà chẳng mất nhiều công sức hơn một người bình thường gom góp tiền bạc để trả tiền thuê nhà hàng tháng. Trong lúc xe hơi mang nhãn hiệu Ford đang còn ở quy trình hoàn chỉnh năm 1927, người ta kể rằng ông đã nhận được những yêu cầu đặt hàng béo bở trả bằng tiền mặt với giá khoảng chừng 600 đô la mỗi xe. Số tiền lên tới 225 triệu và ông nhận trước khi chiếc xe đầu tiên được giao. Đây chính là năng lực của Ford. Mọi người đều biết Thomas Edison là một nhà khoa học, nhà phát minh. Edison có một cái nhìn xa và đã nỗ lực khai thác trong hành động để cung ứng tiện nghi cho nhân loại. Ông chính là người đã đặt mũi nhọn của một cây kim lên mảnh sáp chuyển động xoay tròn quanh một trục. Đó là cách mà sự dao động của giọng nói con người có thể được ghi lại và sau đó được phát ra, và máy hát đĩa ra đời. Đầu tiên, Edison khai thác hiện tượng tia chớp để bắt nó cung cấp ánh sáng cho con người sử dụng qua sự trợ lực của một bóng đèn cháy sáng rực. Edison đã mang lại cho nhân loại này nền công nghiệp điện ảnh hiện đại. Kính thưa quý vị và thưa các bạn, hai nhân vật trên đều bắt đầu nghề nghiệp, việc kinh doanh và chuyên môn của họ với hai bàn tay trắng và với một trình độ học vấn rất hạn chế. Sau đó, họ trở thành những người có học vấn uyên bác, giàu có và đầy quyền lực. Thế là bây giờ chúng ta cùng nghiền ngẫm về nguồn gốc tạo ra sự giàu có và quyền lực của họ. Do danh tiếng của mỗi người mà Ford và Edison trở thành bạn, và tình trạng đó kéo dài trong nhiều năm nay. Đến nỗi những năm đầu, họ có thói quen mỗi năm một lần tạm gác công việc để vào rừng. Tại đây họ nghỉ ngơi, suy tưởng và hồi phục. Nhưng ít người biết, giữa họ đã nảy sinh sự gắn bó hài hòa, tạo điều kiện cho tâm thức họ hợp nhanh với nhau thành một tâm thức chung. Và đó nguồn cội thật sự tạo ra quyền lực của mọi người. Một tâm thức chung có thể được tạo ra bởi một nhóm người
sẽ kết hợp tâm thức của họ trong một trạng thái tinh thần hoàn toàn hài hòa. Nhóm này có thể không giới hạn số lượng người tham gia, nhưng phải từ 2 người trở lên. Kết quả tốt nhất thường thấy ở những nhóm có 6 đến 7 người. Không phải mọi tâm thức chung đều làm thay đổi lịch sử, nhưng chúng thường có thể có những cống hiến quan trọng và giá trị. Và một thời điểm khi phụ nữ tham gia vào việc kinh doanh quy mô lớn là một sự kiện không bình thường, thì Marie Callas đầu tư toàn bộ số tiền tiết kiệm của bà vào việc phát triển sinh lợi trong thị trường kinh doanh mỹ phẩm. Để tạo thành công cho hành động mạo hiểm của mình, bà thiết lập một tâm thức chung với những phụ nữ bán mỹ phẩm của bà. Vì quá nhiều cánh cửa dẫn đến sự thành công dành cho phụ nữ vẫn còn đóng kín trong thời điểm đó, Marie Callas nhận ra rằng khi bà trao cho những đại diện thương mại của bà một cơ hội mà không một người nào khác trao tặng họ, họ đã đáp ứng lại bằng sự tận tụy trong công việc, cho chính họ và cho cả bà. Bà sử dụng một loạt những tưởng thưởng đặc biệt. Đáng kể nhất là chiếc xe Cadillac màu hồng nổi tiếng mang tên bà, Marie Callas. Ngày nay, hơn 2.000 phụ nữ khắp thế giới bán mỹ phẩm Marie Callas, một trong những tâm thức chung đầy quyền lực. Khi hai người trở nên kết hợp tâm thức một cách hài hòa và tạo ra hiệu quả được hiểu như một tâm thức chung, mỗi người trong nhóm sẽ được bảo vệ về quyền lực và thu góp kiến thức ở dạng tiềm thức của những tâm thức thành viên khác trong nhóm. Quyền lực này ngay lập tức trở thành có thể thu nhận được. Nó có hiệu quả kích thích cao hơn. Hay nói khác đi, nó tự bộc lộ khả năng tưởng tượng và nhận thức sống động hơn, như thể nó là giác quan thứ 6 vậy. Thông qua giác quan thứ 6 này, những ý nghĩ sẽ xuất hiện chớp nhoáng trong tâm thức. Những ý nghĩ này sẵn sàng giải quyết tính chất và tình trạng của vấn đề ám ảnh qua tâm thức mỗi cá nhân. Nếu toàn nhóm có cùng mục đích phải thảo luận về một vấn đề có sẵn, những ý tưởng liên quan đến vấn đề đó sẽ xuất hiện trong tâm thức mọi người có mặt, như có thể có một kinh nghiệm từ bên ngoài nhắc nhở họ. Tâm thức của họ do cùng tham gia vào tâm thức chung trở thành giống như những nam châm hấp dẫn các ý tưởng và ý nghĩ thực tế nhất và được hệ thống hóa ở mức cao nhất đến từ một nơi nào đó mà chẳng ai biết được. Tiến trình hòa nhập tâm thức ở đây được mô tả như một tâm thức chung có thể làm lộ ra chỗ tương đồng của mỗi cá nhân kết nối nhau. Do đó, khuếch đại cường độ, mỗi một tâm thức sẽ kích thích tất cả tâm thức khác trong nhóm, cho đến lúc năng lượng các tâm thức trở nên lớn đến nỗi nó xâm nhập và nối liền với nhau. Một tâm thức chung hình thành từ nhiều tâm thức cá nhân gắn bó nhau, làm phát sinh một năng lượng dao động mạnh. Mọi diễn giả đều cảm nhận được quy lực của tâm thức. Dưới nó là sự kiện được biết rõ ngay lúc những tâm thức cá nhân đang trong đám thính giả giao tiếp. Hòa hợp cường điệu dao động của tâm thức diễn giả với diễn giả, liền xảy ra hiện tượng tăng mạnh nhiệt tình trong tâm thức diễn giả, và thường thì ông trở nên hùng biện đến nỗi khiến mọi người, kể cả ông, phải ngạc nhiên. Thời gian từ 5 đến 10 phút đầu của một bài diễn thuyết trung bình được dành cho việc làm ấm. Sau đó mới xảy ra tiến trình các tâm thức của diễn giả và thính giả bắt đầu hòa nhập vào trạng thái tinh thần hoàn toàn hài hòa. Mọi diễn giả đều biết chuyện gì sẽ xảy ra khi trạng thái hoàn toàn hài hòa này
không xuất hiện trong một số thính giả của mình. Những hiện tượng có vẻ siêu nhiên diễn ra trong những cuộc họp mặt mang tính cách tâm linh là kết quả của những phản ứng của các tâm thức trong nhóm, người này với người khác. Những hiện tượng này ít khi bộc lộ ra, ít khi bộc lộ ngay, mà chỉ bộc lộ trong khoảng thời gian từ 10 đến 12 phút sau khi nhóm ngồi lại với nhau. Lý do đây là khoảng thời gian đòi hỏi để các tâm thức trong nhóm trở nên hòa nhập với nhau. Tham cứu sâu hơn về cội nguồn của quyền lực kinh tế. Như đã được chứng tỏ bởi thành tựu của những người trong lĩnh vực kinh doanh, chúng ta thử tìm hiểu trường hợp của nhóm Chicago được xem là 6 ông bự